bác, sáng hôm nay qua cái phòng bên đây chưa có điện nên em review luôn cái quạt tự chế này, thấy cũng hay. Cái này thì lấy từ cái thớt gỗ cũ của vợ, xài hư rồi, giờ không phải xài nữa. Đứt rồi, em lơ kéo mạnh tay quá đứt mấy cái dây này rồi. Dây này ngắn lắm. Trong này là một cái động cơ này thì mua chỉ tầm 40.000 thôi. Động cơ này là động cơ cũ. Động cơ này các bác mua loại quay có vòng tua chậm á, khoảng 2.000 đến 4.000 vòng trên phút gì đó. Còn có cái trục khớp nối trục quạt này thì trên Shopee có bán. Cái này hồi trước mình mua shop kênh Công Pháp, cái này thì khoảng 15.000 thôi. Cái này 40, cái này 15. Còn các phụ kiện ở đây thì tận dụng cả. Nên là từ một cái quạt cũ của em nó bị hư rồi, em lấy ra. Rồi, các bác nhớ sub ra cho em nhé.